Am Uni có hơn 100k thôi mà xịn thiệt luôn đó mấy bạn. Không những giúp kèm dầu, cố định lớp trang điểm mà còn làm mịn da và mờ lỗ chân lông. Thiết kế nhỏ gọn tiện lợi cho mấy bạn mang đi. Với bông phấn mềm mại, dễ dàng apply và phủ phấn thấp mặt. Bà nào mà da hay bị đổ dầu thì em này đúng là chân ái luôn nè. Hạt phấn nhỏ, siêu mịn, nhẹ như xương, giúp lớp nền thoáng khí và bền màu suốt cả ngày dài, không lo đổ dầu nha mấy bạn. Sự khác biệt rõ rệt giữa trước và sau khi dùng phấn phủ, da của tôi nhìn như được gài filter luôn. Mấy bạn tham khảo giá hàng tôi liền nha.